Toang rồi. Dị tượng từ Nhật Bản dự báo thảm họa lớn, cảnh báo khẩn cho Việt Nam. Những dị tượng báo hiệu đại thảm họa, Nhật Bản rung chuyển, Việt Nam đối mặt nguy hiểm tiềm tàng. Trong những ngày gần đây, toàn cầu đang dồn sự chú ý vào Nhật Bản, một quốc gia vốn đã quá quen thuộc với những trận động đất và sóng thần, nhưng đang phải đối mặt với những hiện tượng địa chất bất thường đáng báo động hơn bao giờ hết. 6 trận động đất liên tiếp đã xé toạc Hokkaido, trong khi mặt đất ở Kanazawa có dấu hiệu hóa lỏng như muốn nuốt chửng cả thành phố. Cả đất nước mặt trời mọc đang run rẩy, chuẩn bị cho một kịch bản kinh hoàng. Một siêu động đất có cường độ 9 độ Richter kéo theo sóng thần cao tới 30 mét, có khả năng cướp đi sinh mạng của 200.000 người chỉ trong chớp mắt. Cùng lúc đó, lời tiên tri rùng rợn của thần đồng An An vang lên như hồi chuông tử thần, dự báo rằng vào năm 2025, vành đai Thái Bình Dương sẽ sụp đổ dưới cơn thịnh nộ của địa chất. Giữa bối cảnh đó, Việt Nam, quốc gia tưởng chừng bình yên, lại đứng trước lằn ranh chết chóc, nơi dư chấn và sóng thần từ mảng Thái Bình Dương có thể ập đến bất ngờ. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Nhật Bản, biển gầm thét và lòng đất rên xiết. Biển gầm thét ngoài khơi Hokkaido như thể trời đất đang rên xiết, báo hiệu những điều chẳng lành. Trong vòng 48 giờ, từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6 vừa qua, vùng cực Bắc Nhật Bản đã rung chuyển bởi 6 trận động đất liên tiếp, với cường độ từ 4.3 độ đến 6.3 độ Richter, như nhịp đập bất an của trái đất. Mặc dù chưa có dấu hiệu trực tiếp của một siêu địa chấn, người dân Hokkaido không dám chủ quan. Bầu không khí nặng nề bao trùm, như thể thiên nhiên đang thì thầm lời cảnh báo. Các trận động đất này bùng phát gần rãnh Chima, Kuril-Kamchatka, một làn ranh chết chóc nơi mảng Thái Bình Dương và mảng Bắc Mỹ va chạm. Nơi đây từng gầm vang bởi siêu động đất 9 độ Richter vào năm 1952 ở Kamchatka và thảm họa kép năm 2011, cướp đi hơn 18.000 sinh mạng. Người dân ở Hiro, một thị trấn ven biển chỉ cách tâm trấn vài chục cây số, đã cảm nhận rõ những đợt rung lắc, nhà cửa rung như muốn đổ, và lòng người cũng run theo. Một người dân kể lại, theo tín ngưỡng dân gian Nhật Bản, những dị tượng từ trời đất như động đất hay sóng thần gào thét là dấu hiệu của sự giận dữ từ những vị thần kami, những vị thần cai quản thiên nhiên. Với họ, rãnh Chisuma không chỉ là nơi các mảng đất va chạm mà còn là cánh cửa dẫn đến cơn thịnh nộ của biển cả. Cơ quan khí tượng Nhật Bản đã khẳng định rằng các trận động đất gần đây chưa liên kết với nhau thành một sự kiện lớn, nhưng nguy cơ về một siêu địa chấn vẫn luôn rình rập. Giáo sư Fumiaki Tomita từ Đại học Tohoku cảnh báo rằng căng thẳng kiến tạo ở Chisuma có thể gây ra động đất 9 độ Richter, kéo theo sóng thần cao 30 mét, tương đương với một tòa nhà 10 tầng, có khả năng nhấn chìm mọi thứ. Trong một kịch bản tồi tệ nhất, cơ quan khí tượng Nhật Bản dự đoán 200.000 người có thể thiệt mạng. Không chỉ Hokkaido, những dấu hiệu bất an còn trỗi dậy ở Ishikawa, gần bán đảo Noto, thuộc thành phố Kanazawa. Tại đây, nền đất bị hóa lỏng, khiến mặt đất dịch chuyển ngang và địa hình địa mạo biến dạng nghiêm trọng. Những hình ảnh chụp từ trên cao cho thấy biên độ dịch chuyển lên tới 50 cm, khiến nhiều địa giới hành chính trong khu vực bị thay đổi. Chính quyền Kanazawa buộc phải điều tra tổng thể, một quá trình dự kiến kéo dài đến năm 2027. Kỳ lạ hơn, bờ biển bán đảo Noto đã trồi lên tới 5 mét, tạo ra các tầng địa chất mới với dạng bậc thang. Hiện tượng dị thường này đã được một nhóm nghiên cứu thuộc Trung tâm Điều tra Địa chấn Tổng hợp Nhật Bản xác nhận với nhiều bằng chứng xác đáng. Ông Shishikura Masanobu, trưởng nhóm nghiên cứu, thốt lên rằng nếu đem so với 3 lần biến đổi địa tầng trong 6.000 năm qua, có thể nói mức trồi lên mặt đất 4 mét là cao nhất từ trước đến nay. Tôi thực sự kinh ngạc về hiện tượng này. Mặc dù đã nghiên cứu về sự trồi sụt của khu vực biển trong 30 năm nay, nhưng chưa bao giờ chứng kiến hiện tượng tương tự. Điều này cho thấy chuyển động của các đứt gãy dưới đáy biển có thể lên đến 6 hoặc 7 mét. Vào ngày 7 tháng 5, tỉnh Ishikawa đã công bố kịch bản thảm họa động đất tại chỗ đứt gãy ở bờ biển phía Bắc, bán đảo Noto, với cường độ tại tâm chấn là 8.1 độ Richter. Kịch bản này dự báo tất cả các khu vực trên bán đảo Noto sẽ chịu chấn động lên tới cấp 7, đủ sức san phẳng nhà cửa và cướp đi sinh mạng của rất nhiều người. Trời đất đang nổi cơn thịnh nộ.
và người dân Nhật Bản chỉ biết chuẩn bị và cầu nguyện. Với họ, những dị tượng không chỉ là hiện tượng địa chất mà còn là tiếng nói của các vị thần kami, những linh hồn trời đất, những cảnh báo về một cơn đại họa chưa từng thấy. Sự kết hợp của đất trồi, hóa lỏng địa tầng và động đất liên tiếp cho thấy năng lượng kiến tạo đang tích tụ với tốc độ bất thường. Nếu các đứt gãy ở Chisuma và Noto cùng kích hoạt, một siêu động đất có thể xảy ra, kéo theo sóng thần cao hàng chục mét, nhấn chìm cả Hokkaido lẫn Ishikawa trong biển nước. Chính quyền Nhật Bản đang hành động khẩn trương. Cơ quan khí tượng Nhật Bản kêu gọi dân chúng chuẩn bị thực phẩm, nước uống và sẵn sàng sơ tán lên cao ngay khi có cảnh báo sóng thần. Thông điệp này vang vọng khắp các làng chài. Ở Hiro, người dân lặng lẽ kiểm tra lại túi cứu hộ, ánh mắt đầy lo âu nhưng kiên cường. Họ biết rằng trước thiên tai, sự sống mong manh như ngọn đèn trước gió. Lời tiên tri rùng rợn và những điểm trùng hợp đáng báo động. Giữa những dị tượng ở Nhật Bản, một lời tiên tri từ xa đã khiến cả thế giới rùng mình. Anand, một chàng trai trẻ người Ấn Độ, không bằng cấp hay viện nghiên cứu, nhưng với những dự đoán chính xác đến đáng sợ, đang khiến cả giới khoa học phải dè chừng. Năm 2025, khi Myanmar còn yên ả, Anand đã cảnh báo về một trận động đất. Ít ngày sau, mặt đất rung chuyển, hàng triệu người hoảng loạn. Anand không ồn ào, không giật gân, anh lặng lẽ ghi lại thời điểm, khu vực và chờ sự thật xảy ra. Giờ đây, Anand tuyên bố rằng từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2025, một chuỗi địa chấn khổng lồ sẽ quét qua vành đai Thái Bình Dương, nơi các mảng kiến tạo tích tụ năng lượng hàng thế kỷ. Anh không dựa vào giấc mơ huyền bí, mà kết hợp thiên văn học cổ đại và chiêm tinh học để chỉ ra rằng khi mộc tinh, thổ tinh, thiên vương tinh và hải vương tinh thẳng hàng, lực hấp dẫn cộng hưởng sẽ làm xáo trộn từ trường trái đất, kích hoạt các đứt gãy. Vành đai Thái Bình Dương sẽ rung chuyển dữ dội và không nơi nào an toàn tuyệt đối. Điều này khá trùng hợp với giấc mơ tiên tri của nữ họa sĩ truyện tranh Nhật Bản Yoko Tatsuki. Trong giấc mơ của bà, Nhật Bản sẽ xảy ra trận động đất siêu lớn vào ngày 20 tháng 8 năm 2025. Vào ngày đó, bà thấy đáy biển giữa Nhật Bản và Philippines đột nhiên nứt ra một vết nứt khổng lồ. Sau đó, một lượng lớn đá nóng chảy phun trào dữ dội từ vết nứt, gây ra sóng thần cao hàng trăm mét. Cơn sóng thần này được mô tả là sẽ quét thẳng từ Nhật Bản xuống. Đài Loan, Philippines, Việt Nam, Indonesia đều chịu ảnh hưởng. Các quốc gia xung quanh Thái Bình Dương về cơ bản không một nước nào thoát khỏi. Quay trở lại lời tiên tri của Anand, lịch sử dường như đã ủng hộ anh. Trận động đất Sumatra năm 2004 với cường độ 9.1 độ Richter đã cướp đi 230.000 sinh mạng. Thảm họa Haiti năm 2010 gây ra 300.000 người thương vong. Và Nepal năm 2015 khiến 9.000 người chết. Tất cả đều trùng với chu kỳ hành tinh thẳng hàng mà Anand đề cập. Nếu đây là một chu kỳ, thì năm 2025 có thể là đỉnh điểm của cơn thịnh nộ địa chất. Việt Nam, an toàn giả tạo và những nguy cơ không thể bỏ qua. Với Nhật Bản, Philippines và các nước ven Thái Bình Dương nằm trong tâm bão, Việt Nam dù không nằm trực tiếp trên các mảng kiến tạo lớn, nhưng lại cận kề lằn ranh chết chóc của vành đai lửa Thái Bình Dương. Nơi đây, mảng Thái Bình Dương va chạm dữ dội với các mảng Á Âu, Philippines và Úc. Biển Đông, nơi cánh cửa nối Việt Nam với vùng tâm chấn của vành đai lửa, trở thành cầu truyền năng lượng địa chất không rào cản. Ở phía Nam, vùng biển Borel và rãnh Manila, nơi mảng Thái Bình Dương trượt xuống dưới mảng Philippines, là lò lửa địa chất khét tiếng. Dư chấn từ đây từng lan xa hàng nghìn cây số và trong một trận động đất lớn có thể gửi rung chấn đến Phú Quốc, Kiên Giang, thậm chí Cần Thơ, nơi nền đất yếu dễ sụt lún. Miền Bắc Việt Nam cũng không an toàn tuyệt đối, đới nứt gãy sông Hồng và sông Mã, kéo dài từ Vân Nam, Trung Quốc, qua Điện Biên, Sơn La đến Thanh Hóa là nhánh phụ chịu ảnh hưởng từ mảng Thái Bình Dương. Các trận động đất từ 5 đến 6 độ Richter ở Điện Biên những năm qua là dấu hiệu năng lượng tích tụ nơi mảng Thái Bình Dương kích hoạt chuỗi phản ứng. Những ngôi làng ở Tây Bắc có thể bị vùi lấp dưới lở đất như thảm họa Mù Cang Chải năm 2017. Biển Đông còn ẩn chứa hiểm họa từ các đứt gãy dưới đáy biển gần quần đảo Trường Sa. Áp suất từ mảng Thái Bình Dương có thể gây trượt gãy ở Biển Đông, sinh ra động đất từ 7 đến 8 độ Richter,
kéo theo sóng thần lan đến bờ biển Việt Nam. Người Việt Nam chúng ta thường nghĩ đất nước mình bình yên trước động đất, nhưng sự chủ quan này che giấu một thực tế nghiệt ngã. Dân chúng dường như không biết cách ứng phó. Túi khẩn cấp là gì? Khi động đất xảy ra thì nên chạy ra ngoài hay chui dưới gầm bàn? Những câu hỏi mà trẻ em Nhật Bản đã trả lời từ tiểu học, nhưng ở Việt Nam gần như không ai biết. Việt Nam dường như đang ngủ quên trên vùng an toàn giả tạo. Lời tiên tri của Anan, dù chưa được khoa học công nhận, đã đánh thức hàng triệu người trên thế giới. Sự sống không thuộc về kẻ mạnh, mà thuộc về người biết chuẩn bị. Khi trời đất nổi giận, chỉ những ai lắng nghe mới vượt qua cơn bão. Chúng ta chỉ biết cầu mong đại thảm họa sẽ không xảy ra. Để thực sự đối mặt với những nguy cơ tiềm ẩn, Việt Nam cần phải có những hành động cụ thể và quyết liệt hơn. Điều này bao gồm việc tăng cường nghiên cứu địa chất, cập nhật bản đồ đứt gãy và khu vực có nguy cơ cao. Hơn nữa, việc xây dựng và triển khai các chương trình giáo dục cộng đồng về ứng phó với thiên tai, đặc biệt là động đất và sóng thần, là cực kỳ cấp bách. Các cuộc diễn tập khẩn cấp cần được tổ chức thường xuyên ở các khu vực có nguy cơ, từ trường học đến khu dân cư, để người dân biết chính xác phải làm gì khi thảm họa ập đến. Đầu tư vào cơ sở hạ tầng chống chịu động đất và hệ thống cảnh báo sớm hiệu quả cũng là yếu tố then chốt. Sự chủ động và ý thức cộng đồng sẽ là những lá chắn vững chắc nhất để bảo vệ sinh mạng và tài sản của người dân trước sức mạnh vô thường của thiên nhiên.